Tối mùng 8 tháng 8, tổng hơn 71.000 bệnh nhân khỏi bệnh, đẩy mạnh tiêm vaccine. Bộ Y tế cho biết tối mùng 8 tháng 8, cả nước ghi nhận 4.949 ca COVID-19 tại 32 tỉnh thành. Tính chung trong ngày có 9.690 ca nhiễm mới. Đến nay, Việt Nam cũng chữa khỏi hơn 71.000 ca bệnh. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày mùng 8 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.949 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 4.947 ca ghi nhận trong nước, với 881 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 2002, Bình Dương 1.733, Đồng Nai 224, Khánh Hòa 201, Cần Thơ 71, Đà Nẵng 68, Trà Vinh 67, Ninh Thuận 62, Hà Nội 51, Bình Thuận 46, Đồng Tháp 44, Đắk Lắk 41, Phú Yên 29, Lâm Đồng 21, Bến Tre 20, An Giang 15, Đắk Nông 7, Quảng Nam 6, Hà Tĩnh 5, Quảng Ngãi 5, Bình Phước 5, Cà Mau 4, Thừa Thiên Huế 4, Gia Lai 4, Hải Dương 3, Phú Thọ 2, Thanh Hóa 2, Thái Bình 1, Hưng Yên 1, Vĩnh Phúc 1, Quảng Bình 1, Hà Nam 1. Như vậy trong ngày mùng 8 tháng 8 cả nước ghi nhận 9.690 ca nhiễm mới, với 6 ca nhập cảnh và 9.684 ca ghi nhận trong nước, 2.155 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 3.898, Bình Dương 3.210, Long An 724, Đồng Nai 614, Khánh Hòa 201, Đà Nẵng 130, Hà Nội 114, Sóc Trăng 94, Đồng Tháp 92, Ninh Thuận 85, Cần Thơ 71, Trà Vinh 67, Vĩnh Long 57, Bình Thuận 46, Phú Yên 42, Đắk Lắk 41, Thừa Thiên Huế 23, Lâm Đồng 21, Bến Tre 20, Kiên Giang 18, An Giang 15, Bình Định 14, Hậu Giang 14, Quảng Ngãi 14, Hà Tĩnh 8, Đắk Nông 7, Cà Mau 6, Quảng Nam 6, Bình Phước 5, Gia Lai 4, Lào Cai 3, Hải Dương 3, Thanh Hóa 2, Lạng Sơn 2, Sơn La 2, Bạc Liêu 2, Phú Thọ 2, Thanh Hóa 2, Hà Nam 1, Quảng Bình 1, Thái Bình 1, Hưng Yên 1, Vĩnh Phúc 1. Trong đó có 2.155 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày mùng 8 tháng 8, Việt Nam có 210.405 ca nhiễm, trong đó có 2.345 ca nhập cảnh và 208.060 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 206.490 ca, trong đó có 68.723 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố trong 14 ngày qua không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Quảng Ninh, Bắc Kạn có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang. 4.860 bệnh nhân khỏi bệnh trong ngày mùng 8 tháng 8. Cả nước có 4.860 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 71.497 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 501 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 20 ca, 147 ca tử vong. Chiều mùng 8 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 147 ca tử vong, 3.251 đến 3.397 tại 6 tỉnh, thành phố như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 108 ca, tỉnh Bình Dương 30 ca, tỉnh Long An 5 ca, tỉnh Cà Mau 1 ca, tỉnh Đắk Lắk 1 ca, tỉnh Bình Định 1 ca, tỉnh Ninh Thuận 1 ca. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 8.896.615 liều, trong đó tiêm một mũi là 8.008.156 liều, tiêm mũi 2 là 888.459 liều. Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, trong ngày, Bộ Y tế cũng đã có công điện gửi các địa phương, trong đó yêu cầu tăng cường điều trị, giảm các trường hợp tử vong do COVID-19. Theo đó, các địa phương cần chuẩn bị các phương án cao nhất có thể cho điều trị, bảo đảm đầy đủ oxy, máy thở, giường cấp cứu và các vật tư, trang thiết bị cần thiết khác trong thời gian sớm nhất. Thiết lập và chuẩn bị sẵn sàng đưa vào sử dụng nhanh nhất các cơ sở thu dung, điều trị theo mô hình tháp 3 tầng của Bộ Y tế, theo tiến triển và mức độ lâm sàng của người bệnh. Đối với các địa phương có nhiều người nhiễm, được áp dụng cách ly y tế tại nhà. Đối với các trường hợp nhiễm, địa phương chịu trách nhiệm tổ chức các tổ công tác y tế, các tổ tư vấn,
tổng đài tư vấn để giúp đỡ, chăm sóc người bệnh và kịp thời chuyển đến cơ sở y tế kịp thời khi có dấu hiệu chuyển nặng. Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và tổ chức tốt việc quản lý, điều phối các nguồn lực để kịp thời tiếp nhận, điều trị bệnh nhân, chủ động nhân lực y tế, kể cả huy động lực lượng của các ngành và tư nhân. Các địa phương chịu trách nhiệm tổ chức công tác khám chữa bệnh, bảo đảm chăm sóc y tế cho mỗi người dân khi có nhu cầu ở mọi lúc, mọi nơi. Tổ chức khám, điều trị cho người có bệnh lý nền, người cao tuổi tại nhà và được phép phát thuốc điều trị các bệnh mãn tính trong 3 tháng. Về tiêm chủng vaccine, cần tổ chức tiêm chủng cho tất cả các trường hợp từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn, ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và tiêm ngay cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền, các nhân viên đại sứ quán, lãnh sự quán các nước tại Việt Nam và lực lượng tuyến đầu về phát triển kinh tế.